lần này sẽ đưa các bạn đến với một nước Ý xinh đẹp. Vlog của mình sẽ khám phá những nét đẹp cổ kính cùng với những cảnh thiên nhiên hùng vĩ của dãy núi Alper. Venice chào đón bọn mình bằng một bầu trời hoàng hôn rực rỡ, cùng với cái nóng hầm hập khác hẳn với thời tiết mát lạnh ở Paris. Có lẽ mọi người đã biết thì Venice là một hòn đảo được nối với đất liền bằng một con đường. Sau khi đáp tại sân bay cách đó 8 km, chúng mình chọn nghỉ tại một thành phố gần đó và ngày hôm sau sẽ bắt xe buýt hoặc tàu để đi vào trong Venice. Đối với mình thì đây là một phương án tiết kiệm giữa một Venice đắt đỏ như thế. Venice nổi tiếng với những kênh đào hơn 1000 năm tuổi quanh co cùng những cây cầu cổ kính. Thành phố là sự pha trộn độc đáo giữa hệ thống giao thông đường bộ và đường thủy. Nếu như ở các thành phố khác, chúng ta có thể dễ dàng di chuyển bằng đủ các loại phương tiện công cộng, thì ở Venice, chúng mình chỉ có thể lựa chọn đi bộ hoặc đi thuyền qua các kênh nước mà thôi. Gondola là kiểu thuyền truyền thống ở Venice. Với hình dáng thon gọn, nó có thể len lỏi qua các con kênh một cách dễ dàng. Hình ảnh những chiếc thuyền gondola lênh đênh uốn lượn trong lòng thành phố đã trở thành một biểu tượng lãng mạn của thành phố này. Nơi đây còn có những con phố nối liền nhau chằng chịt, làm mình nhớ đến những ngõ ngách vừa sâu vừa hẹp ở Việt Nam. Mình thì hay đùa rằng dù có tra bản đồ ở đây hay không thì thể nào cũng sẽ có lúc mình sẽ bị lạc khỏi điểm mà mình muốn đến. Đi xuyên qua các con phố, bọn mình có thể tranh thủ ngắm các cửa hàng lưu niệm bày bán búp bê hay những mặt nạ hóa trang tinh xảo nhiều màu sắc nữa. Mặt nạ là nét đặc trưng nhất của lễ hội hóa trang Carnival ở Venice, sử dụng để xóa nhòa đi sự khác biệt về tầng lớp trong xã hội. Ngoài những chiếc du thuyền gondola, Venice còn có một hệ thống taxi và bus chạy trên mặt nước rất tiện lợi. Bạn không nghe nhầm đâu, ở đây thực sự có bus và taxi chạy trên mặt nước và có thể đưa bạn tới bất cứ đâu, kể cả đến sân bay. Những chiếc thuyền lớn với những bến dừng như thế này đã trở thành phương tiện công cộng phổ biến khi muốn di chuyển sang những hòn đảo khác. Murano là một hòn đảo đầy màu sắc, cách Venice 1 tiếng 30 phút đi thuyền. Các ngôi nhà đủ các màu nằm san sát nhau như một ánh cầu vồng rực rỡ ở dưới nắng. Xen kẽ là những dòng kênh trong veo. Nghe nói những dãy nhà sặc sỡ được sử dụng như một ngọn hải đăng để giúp ngư dân ở đây dễ dàng tìm được đường về nhà sau những ngày tháng lênh đênh ở trên mặt biển. Bên cạnh những sắc màu tươi vui, hòn đảo còn nổi tiếng với những tấm vải ren cầu kỳ, cùng với những tác phẩm bằng thủy tinh vô cùng tinh xảo đến từ hòn đảo hàng xóm Murano gần đó. Đến với Ý thì chắc chắn không thể bỏ qua những món ăn như pizza hay pasta rồi. Cảm giác chỉ cần chọn đại một món trên thực đơn thì tất cả cũng đều rất ngon. Ngoài ra những món hải sản nướng cũng là một lựa chọn không tồi nếu chúng ta đã quá ngán pizza hay là mì Ý. Với một khí hậu siêu nắng nóng cùng với những con đường quanh co ngoằn ngoèo, chúng mình đã được thử thách cả về thể chất lẫn tinh thần với những bộ môn như vác vali lên cầu thang hay đi bộ dưới cái nắng 36 độ không có một bóng cây.
Thế nên kem gelato chắc là món mình ăn hàng ngày để hạ nhiệt trong cái nóng như đổ lửa như thế này. Vùng đất Dolomite, hay theo tiếng Ý là Dolomiti, là một bức tranh thiên nhiên hùng vĩ nằm ở phía đông bắc Ý. Vùng đất sở hữu những đỉnh đá vôi cao sừng sững, những thung lũng hẹp và sâu, và cả những hồ nước trong veo giữa lòng núi. Vì là một phần của dãy Alper, vùng đất này có những nét đẹp tương đồng như đất nước Thụy Sĩ đã quá nổi tiếng. Một vẻ đẹp giao thoa giữa những sắc xanh ngọc của trời, của hồ nước, cùng với sắc màu huyền bí của những rặng cây thông cao chót vót và cả những vách núi dựng đứng. Những hồ nước ở đây trong suốt, chỉ cần đứng ở trên bờ là có thể thấy những tia nắng đã chạm tới đáy của hồ. Những hồ nước ở vùng này được ví như những viên ngọc quý, được bao bọc bởi những dãy núi to lớn xung quanh. Những địa điểm lần này mình tới là những nơi có thể dễ dàng tiếp cận mà không cần phải leo trèo trên những con đường núi vừa dốc vừa treo leo. Sự tĩnh lặng của mặt hồ thi thoảng lại bị phá vỡ bởi những chú vịt hay thiên nga nghịch ngợm mỗi khi lại thấy có bóng người ở gần bờ. Bên cạnh việc khám phá những đỉnh núi dựng đứng bằng cách trekking hay đi theo những lối mòn ở trong rừng, bọn mình có thể sử dụng cáp treo để lên đây một cách nhanh chóng. Chairlift là một loại cáp treo dành cho bộ môn trượt tuyết. Khi mà chỉ có một chiếc ghế ngồi cùng một thanh chắn đơn giản, hai chân sẽ lơ lửng giữa khoảng không và cảm giác như bạn đang ngồi trên một chiếc tàu lượn phiên bản vô cùng chậm rãi. Nhìn vào video thì các bạn cũng có thể thấy khung cảnh lắc lư theo nhịp đung đưa của chiếc ghế và khuôn mặt vô cùng thư giãn của tất cả mọi người. Tất nhiên là trừ mình ra. Dù mắt có nhắm chặt nhưng mình cũng không thể xóa đi cảm giác sợ hãi khi lơ lửng trên không trung và cảnh vật dưới chân thì cứ càng ngày càng xa dần như thế. Nhưng mà khi đặt chân lên đến đỉnh núi thì cảnh vật trước mắt thực sự quá choáng ngợp. Trong video cũng không thể lột tả hết vẻ đẹp hoang sơ và hùng vĩ của những ngọn núi nơi đây. Từ đây mình có thể thấy những con đường ngoằn ngoèo cùng những thảm cỏ xanh rì trải dài từ chân núi đến đỉnh. Khác với cái nắng nóng gay gắt ở dưới chân núi, ở đây chỉ có những cơn gió thổi khiến mình lạnh đến run rẩy. Có thể nói dù ở bất cứ đâu trên vùng đất này, chỉ một bãi đỗ xe nho nhỏ thôi cũng có thể đẹp đến nao lòng như vậy.
mình may mắn chọn được một chốn dừng chân vừa yên tĩnh, vừa có view núi cao đẹp đến ngỡ ngàng. Cô chủ Angela vui tính và thân thiện sống cùng những chú mèo ở dưới tầng, đã chuẩn bị một căn nhà đầy đủ tiện nghi cho chúng mình trong 2 đêm. Vì biết chắc sẽ thèm đồ châu Á, mình đã dúi sẵn vào vali vài gói mì tương đen để những lúc thế này sẽ có đồ ăn ngay. Ban công của căn nhà còn được trang trí theo cái cách tả của cô là rất lãng mạn giữa một khung cảnh rừng núi hoang sơ. Các căn nhà gỗ cũng là những điểm nhấn thú vị ở nơi đây. Trên đường đi có thể dễ dàng nhìn thấy các ngôi nhà gỗ màu nâu nằm rải rác khắp các thung lũng. Màu xanh của núi rừng được tô điểm thêm những sắc nâu của gỗ và sắc hồng của những loài hoa ở trên ban công. Chuyến đi lần này cũng giúp mình có thêm một góc nhìn rất khác về nước Ý. Bên cạnh các thành phố cổ kính, thậm chí có vẻ cũ kỹ, thì cũng có những miền đất có những phong cảnh thiên nhiên đẹp như trong tranh vậy. Những hồ nước bình yên, nép mình trong những dãy núi cao chót vót có lẽ là khung cảnh thường thấy nhất ở nơi đây. Mỗi ngày chúng mình đều đặt mục tiêu là đi được nhiều nơi, nhưng mỗi khi dừng chân ở một hồ nước là lại ngẩn ngơ ngắm nhìn đến quên cả thời gian. Hồ Carrezza là một trong những hồ nổi tiếng nhất. Mặt nước của hồ có một màu xanh kỳ lạ mà mỗi lần nhìn vào, cảm giác như mình cứ bị thu hút vào trong đó. Dù ở góc độ nào cũng đẹp lung linh. Mình đến khi vừa đúng lúc mặt trời ló ra khỏi những đám mây, những tia nắng chiếu xuống càng làm cho màu xanh của hồ trở nên huyền bí hơn. Hồ nước này làm mình nhớ tới hồ nước Plauze ở Thụy Sĩ. Cả hai nơi đều có một màu xanh đẹp lung linh huyền ảo, đều nằm giấu mình ở trong những khu rừng rậm rạp. Chúng mình đã có dịp ghé thăm một thị trấn nhỏ trông rất cổ tích mang tên Ortice, nơi mà mọi người có thể dùng hệ thống cáp treo lớn để đi lên ngọn núi nổi tiếng Sisida. Khi bọn mình đến cũng khá sát giờ đóng cửa cáp treo vào lúc 5 giờ nên chúng mình đã không lên được. Một thị trấn xinh đẹp nằm ở trên độ cao trên 1000 mét, được bao bọc bởi đồng cỏ, núi cao và những dòng suối trong vắt. Dạo chơi trong ngôi làng cổ tích này, mình được dịp ngắm những tòa nhà đầy màu sắc và những cửa hàng lưu niệm như được lấy ra từ một câu chuyện cổ tích nào đó. Đồ thủ công mỹ nghệ ở đây được làm rất tỉ mỉ và khéo léo, và mình cũng có dịp sắm một vài món đồ xinh xinh để gắn vào tủ lạnh. Nếu đã hết mê mẩn vẻ đẹp của những dãy núi, những cánh rừng hay những hồ nước trong xanh, các bạn có thể thử xuống những ngôi làng ở dưới thung lũng. Từng ngôi nhà ở đây đều trông rất gọn gàng và trang trí với rất nhiều hoa. Thỉnh thoảng còn có thể bắt gặp được những nhà thờ có những kiến trúc rất đặc trưng. Giống như ở Thụy Sĩ, hình ảnh mình bắt gặp nhiều nhất là những chú bò hay dê đang nhởn nhơ gặm cỏ. Tiếng chuông đeo ở cổ cứ reo leng keng, nghe cũng vui tai. Từ xa, chỉ cần nghe thấy tiếng chuông là biết ngay sẽ nhìn thấy các chú đang thư thái nằm tắm nắng, gặm cỏ.
Một chuyến đi Ý rất trọn vẹn, với cảnh đẹp như là đang ở Thụy Sĩ. Chuyến đi lần này chúng mình đi bằng ô tô, nên mỗi ngày đối với mình như được xem một thước phim phong cảnh thiên nhiên ở trên đường vậy. Nơi nào cũng thực sự rất đẹp, đẹp đến rung động, như lạc vào một xứ sở thần tiên nào đó và không muốn thoát ra vậy. Cái cảm giác tự do tự tại, mỗi ngày thức dậy nghe tiếng chim hót, hít thở không khí trong lành, ngắm núi, ngắm mây, ngắm hồ trong xanh. Cuộc sống trong mơ là đây chứ đâu. Nếu như các bạn có dịp ghé thăm nước Ý, ngoài những thành phố nổi tiếng như Venice hay Florence, hãy thử đến với Dolomite nữa nhé. Với những tín đồ yêu thiên nhiên và đam mê leo núi, mình tin rằng vùng đất này sẽ có thể đem đến những chuyến đi thật khó quên. Sau chuyến đi này, mình cũng nhận ra một vài nét tương đồng của nước Ý với Việt Nam. Từ những ngõ ngách sâu hun hút đi mãi không hết, những dàn phơi quần áo rất phong cách Ý, những người dân thân thiện. Đến cái nóng mùa hè bỏng rát. Lúc này chỉ ước có cái áo chống nắng ninja như ở Việt Nam để mặc thôi. Rồi mình bắt gặp một con phố trông như Phan Đình Phùng ở Hà Nội. Cả những ruộng nho trông như ruộng bậc thang. Chỉ tiếc ở Ý, dù rất thèm đồ Việt, nhưng mình chỉ tìm được những nhà hàng Trung Quốc. À, còn kể đến cái âm thanh mùa hè rất đặc trưng như thế này nữa. Sau một tuần ở Ý, mình đã tạm hài lòng và trở về Paris với những kỷ niệm rất đẹp. Hy vọng rằng năm nào mình cũng sẽ có một mùa hè sôi động như năm nay. Cảm ơn các bạn đã theo dõi đến tận đây và hẹn gặp lại các bạn ở chuyến đi tiếp theo nhé. Bye!